Bạn có đang sở hữu một chiếc đồng hồ Nhật Bản nào hay không? Không giống như là Thụy Sĩ hay là các quốc gia sản xuất đồng hồ khác thì khái niệm đồng hồ Nhật Bản chỉ được 4 ông lớn phân chia, đó chính là Seiko, Citizen, Orient và Casio. Rất ít có các thương hiệu nhỏ lẻ nào khác và nếu có thì chỉ là thương hiệu con của họ mà thôi. Vậy thì hôm nay hãy cùng so sánh 4 ông lớn với nhau để xem điểm mạnh và điểm yếu của họ như thế nào nhé. Seiko, kẻ đi khai phá thế giới mới. Seiko có lịch sử hơn 100 năm và là nguyên nhân khiến cho Thụy Sĩ điêu đứng hàng loạt các công ty đồng hồ trên thế giới phá sản với phát minh đồng hồ quát. Thế mạnh tuyệt đối của Seiko là đồng hồ cao cấp máy cơ, máy pin, trang bị hàng loạt sáng chế, cải tiến, chất liệu đắt tiền. Đồng hồ Seiko Kinetic độ chính xác như máy pin và đẳng cấp với năng lượng cơ khí. Ngoài ra còn có một chú ý nhỏ, đó là đa số sản phẩm của Seiko đều dùng chất liệu kính siêu cứng Hardlex pha trộn các đặc tính của sapphire và kính cứng để mang đến khả năng chống chảy tốt và khó bị rạn nứt. Citizen cao cấp và đáng tin cậy. Citizen không khai sinh ra đồng hồ năng lượng ánh sáng nhưng đã đưa dòng sản phẩm sử dụng công nghệ bảo vệ môi trường hiện đại này lên đến vị thế như ngày hôm nay, đó chính là công nghệ EcoDry. Thế mạnh của Citizen là cung cấp máy đồng hồ cơ, pin, năng lượng ánh sáng, đồng hồ với dây vỏ được làm bằng titan, đồng hồ tự động lộ máy, tầm trung, đồng hồ Citizen EcoDry. Casio siêu bền và hiện đại. Sinh sau đẻ muộn nhưng nhà sản xuất sản phẩm điện tử Casio đã mạnh bạo chen chân vào thị trường của Seiko, Citizen và những thương hiệu của Thụy Sĩ, của Mỹ để buộc cả thế giới phải nhắc đến tên mình mỗi khi nghĩ đến khái niệm siêu bền bỉ cho những chuyến dã ngoại, du lịch với sản phẩm đồng hồ đeo tay đẹp, giá rẻ, đáng kinh ngạc. Dòng sản phẩm của họ chủ yếu là đồng hồ quát và đồng hồ điện tử. Thế mạnh của Casio là đồng hồ giá rẻ dưới 3 triệu đồng, đồng hồ điện tử, đồng hồ radio có độ chính xác cao, đồng hồ thể thao. Orient, sự bất tử của cơ khí. Orient là một nhà sản xuất đồng hồ cơ đúng nghĩa lớn nhất Nhật Bản với độ bền bỉ và giá cả hấp dẫn. Toàn bộ bộ máy cơ đều được lắp ráp bằng tay chứ không lắp ráp hàng loạt. Sau khi sáp nhập với Seiko thì Orient vẫn độc lập nhưng họ cũng sản xuất thêm đồng hồ pin cho sản phẩm đa dạng, bền bỉ và giá hấp dẫn. Thế mạnh của Orient là đồng hồ giá rẻ dưới 3 triệu đồng, đồng hồ tự động giá rẻ, tầm trung, lộ máy cao cấp, đồng hồ dành cho lặn biển, đồng hồ lên dây cót, skeleton. Giờ thì hãy so sánh mức giá của các ông lớn đồng hồ Nhật Bản. Tính trên diện rộng thì giá cả của các thương hiệu đều có sự khác biệt. Sau đây là thứ tự mức giá tăng dần của các thương hiệu đồng hồ Nhật Bản. Máy pin, Casio, Orient, Citizen, Seiko. Máy cơ không phân biệt quá rõ ràng nhưng đa số đồng hồ cơ Citizen và Seiko sẽ có mức giá tầm trung trở lên và không chênh lệch nhiều. Orient sẽ có sản phẩm rẻ hơn hai thương hiệu trên nhưng cũng có sản phẩm cao cấp hơn. Vậy thì thương hiệu nào là tốt nhất? Dựa trên những phân tích thì có thể thấy là Seiko chiếm ưu thế mạnh cả về danh tiếng, phát minh, công nghệ, vật liệu và cả lịch sử. Tuy nhiên thì tùy theo nhu cầu mà có một số lời khuyên để cho các bạn tham khảo như: thích máy cơ giá rẻ thì có Orient, thích chức năng thể thao giá rẻ, chọn Casio, thích thương hiệu nổi tiếng, chọn Seiko, thích năng lượng ánh sáng, EcoDry sẽ đa dạng mẫu mã và tính năng hơn là Seiko Solar, thích cả đồng hồ cơ lẫn đồng hồ pin, hãy chọn Seiko Kinetic, thích giá rẻ, dưới 3 triệu có Orient, dưới 2 triệu có Casio. Vì vậy có thể rút ra một kết luận rằng tốt nhất chưa chắc đã là phù hợp nhất. Mỗi thương hiệu sẽ có những sản phẩm đối đầu với nhau nhưng cũng có những sản phẩm được coi là vô địch. Vậy thì hãy đưa ra những lựa chọn phù hợp nhất nhé. Các bạn đang theo dõi X-Channel, kênh review đồng hồ số 1 tại Việt Nam. Để cập nhật tất cả những video mới nhất và vô cùng hấp dẫn này của X-Channel thì hãy nhấn vào nút subscribe. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại!